Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Và ngay sau đây sẽ là bản tin tổng hợp chăn nuôi quốc tế. Ngành chăn nuôi lợn tại Mỹ gặp khó khăn bởi vì căng thẳng Mỹ-Trung. Nhiều người chăn nuôi lợn tại Mỹ hiện đang vô cùng khó khăn, thậm chí là phá sản. Họ phải chịu thiệt hại tài chính nặng nề nhất trong nhiều thập kỷ qua. Hàng loạt công ty đóng gói thịt hộp, trong đó có Smithfield Foods, GBS cho biết lợi nhuận đang giảm dần, dẫn đến ngành này nhiều khả năng phải thu hẹp về quy mô hoạt động, từ việc thu nhỏ các khu vực chăn nuôi cho đến chế biến thịt. Theo các chuyên gia trong ngành, các doanh nghiệp Mỹ đang phải tìm cách bán thịt lợn cho các thị trường châu Á khác. Đồng USD mạnh cũng sẽ khiến thịt lợn của Mỹ ngày trở lên đắt đỏ so với các thị trường nước ngoài. Một số nhà máy đã bắt đầu đóng cửa bớt cơ sở giết mổ và chế biến. Công ty High Fly Food vào tháng trước vừa công bố có kế hoạch đóng cửa tại nhà máy chế biến tại Windom. Giá heo tại Trung Quốc tăng so với tuần trước. Theo nhận định của một số chuyên gia, giá heo hơi Trung Quốc tăng do: thứ nhất, trong quý 1, một số trang trại bắt đầu xuất bán. Bước sang quý 2, lợn bán giảm. Hai là dường như đây là chính sách giữ hàng của chính phủ. Do đó, người chăn nuôi bán chậm để đầu cơ vào cuối năm. Dự kiến tình hình heo cuối năm sẽ khả quan, do đó hầu hết những nhà đầu tư nhanh chóng nắm bắt thời cơ tăng lượng tồn kho vào cuối năm. Điều này làm cho giá heo con tăng nhanh. Tại một số khu vực, giá heo con đã tăng lên 600 nhân dân tệ trên con, tương đương 1.986.000 đồng trên con. Điều này cho thấy lượng heo bán trong tháng 3 năm sau sẽ tăng. Về chi tiết giá heo hơi tại Trung Quốc, tính đến ngày 30 tháng 5, giá trung bình toàn quốc của heo hơi là 14,38 nhân dân tệ trên 1 kg, tương đương quanh ngưỡng 48,999 đồng trên kg, và giá lợn đã giảm 1,64% so với tháng trước và 10,13% so với cùng kỳ năm trước. Giá trung bình toàn quốc đối với lợn bản địa là 13,81 nhân dân tệ trên con. Như vậy, giá lợn đã giảm 0,1 nhân dân tệ trên kg so với ngày hôm qua, tăng 0,14% so với tháng trước và giảm 9,92% so với cùng kỳ năm trước. Giá heo hơi tại Campuchia tăng do dịch tả heo châu Phi lại bùng phát lại trở lên mạnh mẽ, đồng thời nước này cũng dừng nhập khẩu heo. Thịt heo Myanmar chững giá. Chi phí chăn nuôi vẫn ở mức cao do chi phí nguyên vật liệu thức ăn chăn nuôi vẫn tăng cao và nền kinh tế nói chung vẫn chưa có dấu hiệu khởi sắc, làm cho giá các sản phẩm chăn nuôi tăng trong khi sức mua ngày càng giảm. Thịt lợn Lào đứng giá. Đồng thời Lào cũng chính thức dừng nhập khẩu thịt lợn từ Thái Lan. Tiếp theo đây sẽ là một số thông tin nổi bật trong nước tuần qua. Nguồn cung từ nông hộ giảm sút, giá heo hơi có thể chạm mốc 65.000 đồng trong nửa cuối năm. Theo một số chuyên gia dự báo, giá heo hơi sẽ tiếp tục cải thiện rõ rệt trong quý 3 và quý 4 đến mức 62.000 đồng đến 65.000 đồng trên 1 kg nhờ nhu cầu tiêu thụ phục hồi và nguồn cung từ các nông hộ nhỏ lẻ đã hạn chế. Nông nghiệp tháng 5 năm 2023, chăn nuôi phục hồi, thủy sản lấy lại đà tăng trưởng. Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố, trong tháng 5 năm 2023, ngành nông nghiệp phát triển ổn định, trong đó có một số lĩnh vực đang phục hồi và tăng trưởng trở lại như chăn nuôi và thủy sản. Đối với ngành thủy sản, Tổng cục Thống kê cho biết lượng thủy sản tháng 5 năm 2023 ước tính đạt 783,3 nghìn tấn, tăng 2,1% so với cùng kỳ năm trước. Sản lượng thủy sản nuôi trồng trong tháng 5 năm 2023 ước tính đạt 421.000 tấn, tăng 2,5% so với cùng kỳ năm trước. Hệ thống theo dõi giá nông sản của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngày 29 tháng 5 năm 2023, giá lợn hơi tại miền Bắc khoảng 58.000 đồng đến 60.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó tại Hưng Yên, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc và Hà Nội, thương lái đang thu mua với giá cao nhất khu vực là 60.000 đồng trên 1 kg. Tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên, giá heo hơi từ 55.000 đồng trên 1 kg đến 59.000 đồng trên 1 kg. Tại miền Nam, giá heo hơi ngày 25 tháng 9 dao động trong khoảng từ 56.000 đồng đến 61.000 đồng trên 1 kg. Nhờ giá bán tăng, dịch bệnh được kiểm soát tốt, người chăn nuôi chủ động được nguồn giống đã giúp chăn nuôi lợn và gia súc phục hồi. Giá heo hơi tăng đẩy giá cổ phiếu chăn nuôi. Cổ phiếu những doanh nghiệp chăn nuôi tăng 2 chữ số trong khi giá lợn hơi tăng mạnh, kỳ vọng giúp lợi nhuận của nhóm này cải thiện sau một năm lao dốc. Từ mức nền từ 13.000 đồng vào đầu tháng 3, cổ phiếu của Dabaco đã tăng hơn 40% lên quanh vùng 19 đến 20.000 đồng sau khi chưa tới 3 tháng. Tương tự,
Mã BAF của Công ty Cổ phần Nông nghiệp BAF Việt Nam cũng đã tăng 20% trong 3 tháng qua, tăng hơn 40% kể từ đầu năm. Điểm chung của các doanh nghiệp này là mảng chăn nuôi heo đều chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu hoạt động kinh doanh. Ông Nguyễn Như So, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Dabaco cho biết diễn biến giá có thể khó khăn cho tới hết quý 2. Tuy nhiên, kỳ vọng mở rộng du lịch và việc tổng đàn giảm có thể đẩy mạnh giá heo hơi tăng trở lại vào cuối năm. Hội chăn nuôi Việt Nam đẩy mạnh tiếng nói người chăn nuôi. Trong bối cảnh ngành chăn nuôi gặp nhiều khó khăn như hiện nay, rất cần Hội chăn nuôi Việt Nam đẩy mạnh hơn nữa tiếng nói để bảo vệ quyền lợi của người chăn nuôi và cộng đồng doanh nghiệp. Đó là thông tin được đề cập tại cuộc họp Ban Thường vụ lần thứ nhất, nhiệm kỳ 7 năm 2022-2027 do Hội chăn nuôi Việt Nam tổ chức vào ngày 25 tháng 3 năm 2023 tại Hà Nội. Tiến sĩ Nguyễn Xuân Dương, Chủ tịch Hội chăn nuôi Việt Nam chủ trì cuộc họp. Ngành chăn nuôi đang gặp rất nhiều khó khăn do chi phí đầu vào thức ăn chăn nuôi tăng cao, trong khi thị trường tiêu thụ chậm và kéo dài khiến nhiều thời điểm giá chăn nuôi bán ra tại các trại thấp hơn so với giá thành sản xuất. Tiếp theo đó, không gian chăn nuôi ngày càng bị thu hẹp và điểm nóng của ngành chăn nuôi hiện nay là cuộc đại di dời ngành nông nghiệp nói chung và ngành chăn nuôi nói riêng, đặc biệt là Đồng Nai, tỉnh đi đầu trong ngành chăn nuôi, đang phải đối mặt với khó khăn và tổn thất vô cùng lớn khi hiện nay khoảng 3.000 cơ sở phải di dời. Trên tinh thần đó, các ủy viên Ban Thường vụ đã có rất nhiều ý kiến mong muốn Hội chăn nuôi Việt Nam nâng cao tiếng nói của hội, đóng góp bảo vệ người chăn nuôi cũng như doanh nghiệp, cơ sở sản xuất trong thời kỳ chăn nuôi vô cùng khó khăn. Tại hội nghị, các thành viên đã đóng góp rất nhiều ý kiến và đưa ra đề nghị trong mỗi cuộc họp của Ban Thường vụ. Hội cần mở ra các cuộc hội nghị chuyên đề bàn bạc, thảo luận về các vấn đề nóng trong ngành chăn nuôi để từ đó nâng cao tiếng nói và vai trò của hội phát triển hơn nữa. Ông Tống Xuân Trinh, Phó Cục trưởng Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết rất cần sự lên tiếng của Hội chăn nuôi Việt Nam đối với tình hình chăn nuôi khó khăn hiện nay và đặc biệt có 3 việc cần phải ưu tiên. Thứ nhất, hội cần có tiếng nói chính thức gửi đến chính phủ để giảm thuế nhập khẩu khô dầu đậu tương 2% xuống còn 0%. Thứ hai, theo quy định luật đến năm 2025, tất cả các cơ sở làm trong khu vực không được phép chăn nuôi đều phải di rời, nhưng xem xét về điều kiện thực tế của Việt Nam hiện nay, đặc biệt đối với ngành chăn nuôi, cần xem xét triển khai thêm 2 đến 3 năm nữa. Vì vậy, tỉnh Đồng Nai rất cần có tiếng nói của hội liên quan đến vấn đề này. Thứ ba, liên quan đến vấn đề quan trọng của ngành chăn nuôi, đó là quỹ đất cho ngành chăn nuôi. Luật đất đai sẽ sửa đổi và bổ sung, trong đó lần đầu tiên đề xuất có mục đích cho chăn nuôi. Mặc dù hiện nay đa phần đều tự chủ về đất, hầu như không có chia từ đất công sang đất chăn nuôi. Tuy nhiên, ít nhất đất chăn nuôi vẫn được khẳng định về mặt pháp luật. Chính vì như vậy, mong muốn hội, các chi hội có thể lên tiếng để Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng như chính phủ đồng thuận trong thời gian tới, chúng ta chính thức có luật đất đai trong chăn nuôi để làm cơ sở đại diện cho doanh nghiệp có điều kiện tiếp cận đất đai phục vụ cho hệ thống chăn nuôi, ông Trinh đề nghị. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.